ẩn sâu giữa những cánh rừng rậm rạp và đầm lầy bất tận. Vùng hoang dã Brazil vẫn còn những lãnh địa bị lãng quên, nơi thiên nhiên thống trị và những loài thú hoang dã sinh tồn theo luật tàn khốc của rừng xanh. Chào mừng đến với Cerrado, trận chiến sinh tồn nằm trong trái tim của Brazil rộng lớn. Cerrado không chỉ là một thảo nguyên khô cằn, đây là một trong những hệ sinh thái đa dạng sinh học nhất trên thế giới. Với diện tích hơn 2 triệu km vuông, Cerrado được biết đến là kho báu thiên nhiên bị lãng quên của Nam Mỹ, một vùng hoang dã vừa khắc nghiệt vừa tràn đầy sức sống. Cerrado bao phủ khoảng 20% diện tích của Brazil, trải dài qua các tiểu bang như Goiás, Minas Gerais, Mato Grosso do Bahia và nhiều tiểu bang khác. Khí hậu gió mùa nhiệt đới với mùa mưa và mùa khô rõ rệt. Nhiệt độ dao động từ 20 đến 28 độ C. Thảm thực vật Cerrado rất đặc trưng. Cây bụi cây nhỏ có vỏ dày và rễ sâu phân tán trên đất đỏ khô. Hệ sinh thái Cerrado bao gồm nhiều dạng cỏ, thấp thảo nguyên rừng thưa đầm lầy, suối nông tạo nên môi trường sống lý tưởng cho hàng nghìn loài sinh vật. Cerrado là nơi sinh sống của báo đốm chó sói đồng cỏ, kiến chim sẻ xanh, rắn lục và hàng nghìn loài côn trùng. Cerrado chứa nguồn tài nguyên nước ngầm dồi dào, nuôi dưỡng 3 lưu vực sông lớn nhất Nam Mỹ: Amazon, San Francisco và Paraguay. Tuy nhiên, nơi đây đang chịu áp lực lớn từ nông nghiệp, công nghiệp phá rừng và biến đổi khí hậu, khiến nhiều loài có nguy cơ tuyệt chủng. Cerrado không ồn ào như Amazon, không nổi tiếng như Pantanal, nhưng đây là vùng đất cổ xưa, kiên cường và kỳ diệu. Trong từng âm thanh của gió thổi qua thảm cỏ cao, trong đôi mắt của một con kiến hoặc bước chân của một con báo đốm. Serrat kể cho chúng ta câu chuyện về sự thích nghi sinh tồn và vẻ đẹp nguyên sơ của thiên nhiên Nam Mỹ. Sâu trong lòng Brazil là một thảo nguyên rộng lớn, không giống bất kỳ thảo nguyên nào khác trên trái đất. Cerrado thường được gọi là lục địa bên trong của Brazil. Cảnh quan cổ đại này trải dài trên 2 triệu km vuông. Không giống như tán cây rậm rạp của Amazon, Cerrado hít thở không khí trong lành với thảm cỏ vàng trải dài đến tận chân trời. Những mảng rừng rải rác trên địa hình, nơi những cây và cây bụi xoắn lại chịu được nhiệt độ cao, hạn hán và hỏa hoạn.
Những cây này là những cây sống sót. Nhiều cây có vỏ dày và rễ sâu, phát triển để tồn tại trong điều kiện khắc nghiệt. Vào mùa khô, đất trở nên giòn, nứt nẻ dưới ánh nắng xiết đạo gay gắt. Nhưng khi những cơn mưa tháng trở lại, sự sống bùng nổ trong cơn sốt xanh tươi của sự phát triển và màu sắc. Nhịp điệu của hạn hán và lũ lụt định hình mọi thứ trong Sorado, từ thực vật đến động vật ăn thịt. Giữa bụi rậm, một hình dạng xuất hiện bóng ma khó nắm bắt của Brazil, con mồi tâm trí cao và cảnh giác. Với đôi chân dài và khuôn mặt giống cáo, loài săn mồi nhút nhát này thống trị những giờ hoàng hôn của đồng bằng. Trong bóng tối, một gã khổng lồ khác lang thang. Con kiến khổng lồ kéo lê cái đuôi rậm rạp của nó trên khắp đất nước. Sorado che chở cho những người khổng lồ và những bóng ma sống sót trong một thế giới mong manh không khoan dựng. Khi ngày mới đến, bầu trời trở nên sống động với màu sắc và âm thanh. Những chú chim của Sorado thức dậy. Loài caracara màu vừa là kẻ nhặt rác, vừa là thợ săn bay vuốt qua các cánh đồng như một người bảo vệ có cánh. Ngay cả loài bò sát cũng tìm thấy nhịp điệu của chúng ở đây. Thằng lăng tra lao qua những tảng đá bị mặt trời thiêu đốt. Cảnh quan này sống động với sự căng thẳng giữa kẻ săn mồi và con mồi lũ lụt, và hạn hán sự sống còn và tuyệt chủng. Cây Sorado cổ xưa hơn Amazon hàng triệu năm tuổi, ẩn chứa những bí mật trong từng ngọn cỏ. Đây là thế giới của piranhas ẩn núp trong bóng tối, của những chú cá heo hồng bí ẩn xuất hiện trong vùng nước lặng, và của dòng nước, suối chứa đầy sự sống nuôi dưỡng mọi loài. Vẹt đuôi dài là một trong những loài vẹt lớn nhất và nổi bật nhất trên thế giới, nổi tiếng với bộ lông sặc sỡ, đặc biệt là vẹt đuôi đỏ, vẹt đuôi xanh và vẹt đuôi vàng và vẹt đuôi dài hyacinth. Những con vẹt này không chỉ hấp dẫn về ngoại hình mà còn có kỹ năng giao tiếp cao và trí thông minh. Vẹt Macao được biết đến với kích thước lớn, có thể dài từ 80cm đến 100cm, bao gồm cả đuôi dài. Mỏ lớn và khỏe giúp chúng cắn mạnh và dễ dàng mở các loại trái cây cứng. Macao là loài vẹt rất thông minh, có khả năng học âm thanh và thậm chí bắt chước tiếng nói của con người. Chúng giao tiếp với nhau theo nhóm thông qua âm thanh lớn, và tiếng kêu đặc biệt là khi bay qua các khu vực rộng lớn hoặc khi cảnh báo nguy hiểm. Vẹt Macao chủ yếu ăn hạt, trái cây và các loại hạt như quả ốc chó, hạt dẻ và thỉnh thoảng là hoa và lá. Chúng sống theo đàn, thường bay cùng nhau trong quá trình di cư hoặc tìm kiếm thức ăn. Vẹt Macao nổi tiếng với bộ lông màu đỏ tươi và những đốm xanh trên cánh và đuôi. Chúng có tiếng kêu rất to và sống trong những khu rừng nhiệt đới rậm rạp. Không chỉ là biểu tượng của sức sống trong rừng mưa, mà còn là một phần quan trọng của hệ sinh thái.
Mặt trời buổi sáng vàng rực chiếu rọi ánh sáng ấm áp lên khu rừng rậm rạp và bờ sông lấp lánh. Một con báo đốm nằm ai am lặng trên đỉnh một gò đất cao gần bờ sông. Đôi mắt của nó bình tĩnh quét đường chân trời. Con báo từ từ đứng dậy duỗi chân. Nó bắt đầu di chuyển nhẹ nhàng qua bãi cỏ cao. Dọc theo bờ sông, rái cá và gấu ngựa nô đùa không hề hay biết về những kẻ săn mồi ẩn núp ngay sau đám lau sậy. Con báo đốm quan sát chúng nhưng vẫn tiếp tục tiến về phía trước để tìm kiếm mục tiêu dễ bị tổn thương hơn. Con báo đốm dừng lại khi một đàn cá sấu xuất hiện đang tắm nắng buổi sáng. Bên dưới mặt sông đục ngầu, một con cá sấu nằm bất động, mắt nhìn lên mặt nước kiên nhẫn theo dõi đàn cá. Con cá sấu quẩy đầu sang hai bên rồi lặng lẽ chìm xuống dưới mặt nước, thỏa mãn với chiến lợi phẩm tươi ngon. Con báo đốm gầm gừ khe khẽ, nhe nanh con cá sấu gần nhất cảm nhận được và trượt xuống nước. Tiến về phía trước một cách lén lút, con báo đốm trèo lên một cái cây gần đó nhìn xuống khúc sông yên tĩnh. Bên dưới, một con cá sấu nằm một mình, đôi mắt bất động nhìn chằm chằm lên mặt nước, không để ý đến mối nguy hiểm rình rập phía trên. Từ trên cao, con báo đốm lao xuống, một tia sức mạnh khi nó tấn công con cá sấu với sức mạnh. Với một tiếng va chạm mạnh, con báo đốm đập vào lưng cá sấu, răng của nó cắm sâu vào cổ có vảy của nó. Cá sấu quằn quại dữ dội, xoắn và lăn tròn, dùng đuôi để tấn công và thoát khỏi sự kìm kẹp chết người của kẻ săn mồi. Báo đốm dùng hàm răng khỏe mạnh cắn vào lưng cá sấu một cách chính xác. Báo đốm điều chỉnh độ bám, răng cắn sâu hơn không chịu buông. Máu làm nhuộm nước xung quanh chúng. Mặc dù cá sấu chiến đấu dữ dội, nhưng chúng bắt đầu yếu đi. Sự thống trị của báo đốm trở nên rõ ràng hơn từng giây trôi qua. Sức mạnh của cá sấu bắt đầu yếu đi. Chuyển động của nó chậm lại rồi dừng lại dưới sự kìm kẹp của kẻ săn mồi. Báo đốm kéo con mồi nặng nề của nó từ dưới nước lên bờ bùn từng bước một. Báo đốm chiến thắng ăn trong im lặng, đơn độc trong vương quốc sức mạnh và bản năng của nó. Khi mặt trời lên cao hơn, nó phủ những cái bóng dài trên bờ sông và quang cảnh của cuộc săn. Một ngày mới bắt đầu khi ánh nắng buổi sáng chiếu sáng rực rỡ khắp khu rừng rậm rạp. Trong sự tĩnh lặng, những con cá sấu nằm chìm trong dòng sông, mắt chúng dõi theo con mồi. Những con rái cá bơi lội và chơi đùa gần đó, tận hưởng làn nước mát lạnh của dòng sông dưới ánh mặt trời. Báo đốm di chuyển lặng lẽ qua bụi rậm mắt, nó quét khu vực để tìm con mồi tiềm năng. Ở đằng xa,
một con chuột làng nước xuất hiện đang gặm cỏ một cách bình thản trên bờ sông, không hề biết đến mối nguy hiểm gần đó. Con báo đốm hạ thấp cơ thể, di chuyển chậm rãi và thận trọng. Mắt nó nhìn chằm chằm vào chuột làng nước. Cơ bắp của kẻ săn mồi căng ra khi nó bắt đầu tiếp cận, rình rập gần hơn với mỗi bước đi được tính toán. Mặt báo đốm di chuyển về phía trước với tốc độ nhanh, như chớp nhắm vào con chuột làng nước. Con chuột làng nước phản ứng quá muộn bản năng chạy trốn của nó, bị choáng ngợp bởi sự hung dữ và tốc độ của báo đốm. Móng vuốt của báo đốm cắm vào cơ thể của cá mú, khiến nó ngã xuống đất một cách dễ dàng. Con chuột lăn nước vùng vẫy tuyệt vọng, chân đạm trong nỗ lực phong kiến để thoát ra. Nhưng sức mạnh và tốc độ của báo đốm chế ngự được con chuột lăn nước. Con vật vùng vẫy ngày càng yếu đi. Với một động tác mạnh mẽ cuối cùng, báo đốm cắn vào cổ con chuột lăn nước, quyết định số phận của nó. Khi đã bắt được con mồi, báo đốm kéo con chuột lăn nước vào đám cỏ rậm để bắt đầu bữa tiệc của mình. Khu rừng vẫn yên tĩnh ngoại trừ con báo đốm nhai nhịp nhàng, đánh dấu sự kết thúc của một cuộc săn thành công. Mưa rơi đều khi khu rừng rậm rạp phủ đầy sương mù, không khí dày đặc độ ẩm. Bên dưới mặt sông, một con cá sấu lặng lẽ nổi mắt trên mặt nước, theo dõi con mồi. Con cá sấu di chuyển lén, lút lướt nhẹ qua mặt nước, hầu như không làm xáo trộn mặt nước. Trên bờ, một con báo đốm xuất hiện, di chuyển với đôi mắt chăm chú tập trung về phía trước để tìm kiếm thức ăn, nắm bắt khoảnh khắc con báo đốm nhảy khỏi bờ, một chuyển động mơ ảo nhắm vào mục tiêu của nó. Con báo đốm tóm lấy con cá sấu, cắm móng vuốt vào lớp da dày của loài bò sát. Con cá sấu chống trả dữ dội, quằn quại trong nước, cố gắng thoát khỏi sự kìm kẹp của con báo đốm. Nhưng tốc độ và sức mạnh của con báo đốm đã chế ngự được con cá sấu, khiến nó bị kiểm soát. Con cá sấu kiệt sức và thất bại dừng lại, cơ thể mềm nhũn trong vòng kìm kèm của con báo đốm. Con báo đốm đắc thắng kéo con mồi của mình lên bờ sông để giành chiến lợi phẩm. Sau khi đã bắt được con mồi, con báo đốm rút lui vào bụi rậm, sẵn sàng thưởng thức bữa ăn khó khăn của mình. Ẩn sâu trong khu rừng rậm rạp, một con trăng xuất hiện, cơ thể khổng lồ của nó trượt nhẹ nhàng trên những chiếc lá khô. Mặt trời hầu như không lọt qua tán cây khi con trăng trườn qua những rễ cây xoắn trong cuộc truy đuổi lặng lẽ của con mồi. Nó trèo lên một thân cây khô giòn, cơ bắp của nó gợn sóng khi nó dễ dàng leo lên một điểm quan sát cao hơn. Nó dừng lại ở trên cao so với mặt đất. Lưỡi nhấp nháy, các hố cảm biến nhiệt phát hiện ra thứ gì đó đang di chuyển ngay phía trước. Một con chuột chạy qua bụi rậm bên dưới dừng lại để gặm một quả hạch, hoàn toàn không biết về kẻ săn mồi ở trên.
Con trăng từ từ duỗi người về phía trước trên cành cây, giữ cơ thể cân bằng và mắt khóa chặt mục tiêu. Đột nhiên con trăng tấn công, hàm của nó mở rộng khi nó lao xuống với tốc độ nhanh như chớp. Con chuột kêu lên nhưng đã quá muộn. Những chiếc nanh đâm sâu giữ chặt con mồi tại chỗ. Khi con mồi đã bất động, con trăng bắt đầu bữa ăn. Hàm mở rộng không thể tưởng tượng được xung quanh sinh vật nhỏ bé. Một bữa ăn biến mất, cơ thể con trăng mở rộng điều chỉnh với độ chính xác được thực hành chậm rãi. Bữa ăn hoàn thành, con trăng từ từ trường trở lại vào khu rừng rậm rạp bóng tối cơ thể của nó, nặng trĩu với nguồn dinh dưỡng tươi mới. Khi màn đêm buông xuống sâu trong rừng rậm, không khí trở nên mát mẻ và sự y àm lặng bao trùm vùng đất. Một chú chuột nhỏ chạy ra khỏi hàng, tìm kiếm thức ăn để nhấm nháp dưới ánh trăng. Chú chuột không biết đến nguy hiểm đã cắn một con côn trùng nhỏ mà nó tìm thấy trên sàn rừng. Ở đằng xa, một con trăng xuất hiện, cơ thể cuộn tròn hòa vào bóng tối của khu rừng. Lưỡi của con trăng thè ra thụt vào cảm nhận không khí theo dõi chuyển động của con chuột. Chú chuột vẫn không biết gì, vẫn bận rộn kiếm ăn, quay lưng lại với kẻ săn mồi. Con trăng tiến lại gần hơn, cơ bắp của nó gợn sóng khi nó lặng lẽ trườn qua bụi rậm. Ánh trăng chiếu qua những tán cây, phủ một ánh sáng mờ lên kẻ săn mồi vẫn đang chờ đợi. Chú chuột không biết đến nguy hiểm tiến thêm vài bước nữa, di chuyển ngay trước mặt con trăng. Con trăng nhìn thấy cơ hội hoàn hảo, nó cuộn chặt hơn, chuẩn bị tấn công trong tích tắc. Trong tích tắc, con trăng lao về phía trước. Một vệt mờ của tốc độ và sức mạnh tấn công con chuột. Con chuột cố gắng trốn thoát nhưng đã quá muộn. Những cuộn dây của con trăng bao bọc chặt chẽ, nó bóp chặt. Con trăng siết chặt bóp chết con mồi. Con chuột bất động. Khi con chuột bị bất động, con trăng há to miệng, sẵn sàng nuốt chửng con mồi. Con chuột bị nuốt chậm rãi từng chút một, cơ thể biến mất vào cổ họng con trăng. Con trăng tiếp tục nuốt con chuột, cơ thể nó phình to ra sau mỗi lần nuốt, thỏa mãn với cuộc săn của mình. Sau bữa ăn, con trăng nằm bất động, cơ thể giờ đã sưng lên, nằm nghỉ ngơi trong bóng tối của khu rừng. Sâu trong những khu rừng nhiệt đới tươi tốt của Trung và Nam Mỹ, một hình bóng nhỏ đu đưa từ cành này sang cành khác. Đó là loài khỉ mũ.
thông minh, hòa đồng và là một trong những loài linh trưởng hấp dẫn nhất trong vương quốc động vật. Với chiếc mũ lông sẫm màu, đôi mắt thông minh và tứ chi nhanh nhẹn, chúng là bậc thầy của thế giới trên ngọn cây. Chỉ nặng từ 3 đến 5 kg, khỉ mũ nhanh nhẹn, nhanh như chớp và hoàn hảo, thích hợp cho cuộc sống trên tán cây. Những con khỉ này phát triển mạnh mẽ theo nhóm, sống theo gia đình từ 10 đến 35 con, với mối quan hệ xã hội chặt chẽ và nhiệm vụ chung. Trong mọi nhóm, có một thủ lĩnh, thường là một con đực thống trị, người hướng dẫn, bảo vệ và làm trung gian cho các cuộc tranh chấp giữa bầy của mình. Giao tiếp là tất cả những gì. Khỉ mũ sử dụng biểu cảm khuôn mặt, cử chỉ và tiếng gọi bằng giọng nói để phối hợp và chia sẻ cảm xúc. Nhưng điều thực sự khiến khỉ mũ khác biệt là trí thông minh của chúng. Chúng là những người giải quyết vấn đề và sử dụng công cụ của khu rừng. Trong mỗi bước nhảy, mỗi tiếng kêu và mỗi trái cây bị đánh cắp đều có một câu chuyện về khả năng phục hồi và trí thông minh thô sơ. Khỉ mũ không chỉ là một sinh vật của cây cối, mà còn là một sức mạnh tư duy của thiên nhiên. Và trong bản giao hưởng của khu rừng rộng lớn, tiếng gọi của nó nhắc nhở chúng ta rằng trí thông minh là sự tò mò hoang dã và luôn tiến hóa. Trong trái tim rậm rạp của khu rừng nhiệt đới, bóng tối vẫn bám chặt vào tán cây trước khi bình minh ló dạng. Tiếng xào xạc nhẹ nhàng khuấy động sự im lặng. Có thứ gì đó di chuyển bên dưới bụi rậm rậm rạp, cố ý và chết người. Một con báo đốm xuất hiện với cơ bắp căng tròn, đôi mắt sáng rực như than hồng bên dưới lớp lông đốm ngụy trang. Nó đi với sự im lặng như ma, cơ thể lướt qua các cành cây như một cái bóng trở thành xác thịt. Trên cao, những con khỉ mũ líu lo và chơi đùa mà không biết rằng cái chết đang rình rập bên dưới. Từ trên cao, những con khỉ mũ la hét, nhảy từ cành này sang cành khác trong sự bối rối tuyệt vọng. Con khỉ đầu đàn líu lo tổ chức đàn thành đội hình. Thoát là hy vọng duy nhất của chúng. Những con khỉ nhỏ hơn vật lộn để theo kịp, cho tứ chi nhỏ của chúng quẩy đạp khi chúng đuổi theo sự an toàn. Con báo đốm quan sát. Nó không nhảy, nó tính toán, nó chờ đợi một sai lầm duy nhất. Một con khỉ trượt chân, miệng không ngừng la hét. Các cơ của con báo đốm căng cứng như một lò xo cuộn. Nhưng nó phục hồi và kéo mình lên biếng mất vào tán cây. Khoảnh khắc đã qua. Từ từ, những con khỉ rút lui vào tán cây sâu hơn, tiến dần đến nơi an toàn dưới sự che chở của sự im lặng. Con báo đốm trỗi dậy không phải vì thất bại, mà là vì kỷ luật chấm tơ. Cuộc săn đuổi này không chỉ kết thúc bị trì hoãn. Bây giờ khu rừng lại thở một lần nữa. Cuộc sống chỉ kéo dài thêm một khoảnh khắc nữa từ tự nhiên.
Sâu trong tán rừng ẩm ướt, một con tắc kè thận trọng bò dọc theo những cành cây xoắn để tìm kiếm thức ăn. Trên một cành cây gần đó, một con rắn lục mắt vàng nằm hoàn toàn bất động, cuộn tròn như một sợi dây thừng sẵn sàng tấn công. Đồng tử của nó nheo lại, tập trung vào chuyển động của con tắc kè với độ chính xác đáng sợ. Con tắc kè vẫn không để ý, tập trung vào việc tìm kiếm thức ăn. Con rắn lục vẫn cuộn tròn các cơ bên dưới da, chờ đợi thời điểm hoàn hảo để tấn công. Không có cảnh báo nào, con rắn lục vàng tấn công với tốc độ nhanh như chớp, miệng há to, răng nanh sáng bóng. Con tắc kè giật mình khi nọc độc tràn vào cơ thể nhỏ bé của nó, làm nó tê liệt gần như ngay lập tức. Từng chút, nó nuốt trọn con tắc kè. Cổ họng cơ bắp rung lên khi con mồi từ từ biến mất. Con rắn lục dừng lại bất động khi quá trình tiêu hóa bắt đầu. Cuộc săn của nó hoàn thành với nỗ lực hoặc chuyển động tối thiểu. Con rắn lục mắt vàng bình tĩnh một lần nữa, biến mất vào trong lá cây. Đói, thỏa mãn sức mạnh được tái tạo. Đây không phải là một vùng đất trống, nó thở săn bắn và dậy. Trong mỗi cái cây, mỗi loài chim, mỗi con báo đốm ẩn náu đều có một câu chuyện đáng lưu giữ. Đây là nhịp đập hoang dã của Brazil, Sorado, và nó đập vì tất cả chúng ta. Mặt trời lặn sau đường chân trời, phủ bóng dài lên thảo nguyên. Sự im lặng chỉ bị phá vỡ bởi tiếng thì thầm nhẹ nhàng của lá cây. Mặt đất mang dấu vết của một cuộc đấu tranh giờ đã chìm vào bóng tối. Không phải tất cả đều sống sót. Một số người ngã xuống bị thế giới lãng quên, nhưng được thiên nhiên ghi nhớ. Ở vùng đất này, mỗi ngày đòi hỏi mọi thứ sức mạnh lòng, dũng cảm, sự hy sinh. Tiếng kêu của những người ngã xuống văng vẳng trong không khí vang vọng, trong tâm hồn khu rừng. Ở trái tim hoang dã của Nam Mỹ này, sự sống còn không còn chỗ cho lòng thương xót. Vết thương sẽ lành, nhưng ký ức về cuộc rượt đuổi không bao giờ phai mờ. Mỗi buổi sáng trong rừng nhiệt đới viết nên một chương mới của trò chơi sinh tồn cổ xưa này. Sâu trong Sorado của Brazil, nơi những cái cây trải rộng trên đồng cỏ, một cái bóng thức giấc. Khi mặt trời lặn xuống dưới đường chân trời, khu rừng trở nên tĩnh lặng, chờ đợi kẻ săn mồi, ai am lặng của nó. Từ một cái cây cao, cong queo, hai đôi mắt tròn lớn mở ra, thuộc về thiên nhiên. Một loài cú đêm là một trong những kẻ săn mồi khéo léo và giống ma nhất của Sorado. Nó nhìn thấy những gì người khác không thể, nó nghe thấy những gì người khác bỏ lỡ. Nó di chuyển không giống bất kỳ sinh vật nào trên trái đất. Sự kết hợp giữa cây bụi, cây cối và đất trống của Sorado tạo cho một nơi ẩn náu hoàn hảo để tấn công. Với đôi cánh được tạo ra để ai am lặng, nó lao vút qua không khí ban đêm như một cái bóng có móng vuốt. Lông của nó được xếp lớp như nhung, hấp thụ âm thanh khi nó cát xuyên qua bóng tối vô hình.
Những con cú như giúp duy trì sự cân bằng của hệ sinh thái bằng cách kiểm soát các loài gặm nhấm và rắn. Chúng không chỉ là thợ săn mà còn là người bảo vệ màn đêm, giữ cho hòa hợp. Của chúng có mặt lớn, âm thanh giống như radar xác định con mồi, ngay cả khi được che chắn hoàn toàn. Mắt chúng không bao giờ chuyển động, nhưng đầu chúng có thể xoay 270 kỳ để theo dõi tiếng nhỏ nhất. Chúng kiên nhẫn chờ đợi. Chúng không đuổi theo, chúng lắng nghe. Chúng chỉ tấn công khi thời điểm thích hợp. Cú nhận thức. Từ vị trí cao của nó quan sát mọi thứ, mọi chuyển động, mọi hơi thở. Đó là điều khiến nó trở thành chủ nhân của bóng đêm kiến thức, sự kiên nhẫn và khả năng kiểm soát hoàn toàn. Trong suốt lịch sử, loài cú tượng trưng cho sự khôn ngoan, sự bí mật và những điều bí ẩn của bóng tối. Khi màn đêm buông xuống Cerrado của Brazil, một thế lực mới thức tỉnh bên dưới bóng tối của đồng cỏ. Bóng tối trải dài khắp thảo nguyên như một tấm chăn ai ảm lặng, ẩn chứa những bí mật mà chỉ những thợ săn đêm mới hiểu. Từ bên trong một cái cây cong queo, một đôi mắt lớn không chớp phản chiếu những tia sáng bạc đầu tiên của ánh trăng. Đây là Cú, chủ nhân tối cao ai âm lặng, lén lút của thế giới về đêm của Cerrado. Lông vũ của nó mềm mại như dung được tạo ra bởi thiên nhiên để làm ai am lặng mọi cánh chim dưới bầu trời đầy sao. Bên dưới một con bọ cạp chui ra từ dưới một tảng đá. Móng vuốt của nó giật giật khi nó khám phá không khí mát mẻ của đêm mà không hề biết đến nguy hiểm bên trên. Con bọ cạp di chuyển chậm rãi, tìm kiếm côn trùng với cái đuôi độc cong lên. Từ trên cao, con cú khóa chặt tính toán khoảng cách, gió và thời gian với sự hoàn hảo của loài săn mồi. Trong tích tắc sự ai am lặng tan biến. Một tia lông vũ hạ xuống, móng vuốt duỗi ra như dao cạo từ bóng tối. Con cú trở về nơi ẩn náu của mình hòa vào vỏ cây, và lá cây một lần nữa trở nên vô hình. 1 giờ trôi qua, một con bọ cạp khác chạy dưới những chiếc lá khô. Người thợ săn cảm nhận được mà không cần nhìn thấy. Với một cú quét không thở, con cú tấn công lần nữa, nhanh nhẹn, quyết đoán gần như đẹp đẽ trong sức sát thương của nó. Những con cú như thế này là điều cần thiết cho sa đồ, giữ thăng bằng giữ số lượng trong tầm kiểm soát. Chúng ngăn chặn sự phát triển quá mức của côn trùng, ổn định quần thể động vật có vú nhỏ và giảm thiểu các loài gây hại mang mầm bệnh. Cú không chỉ là loài săn mồi mà còn là loài bảo vệ hệ sinh thái mà chúng thống trị vào ban đêm. Khi bình minh gần, Cú đã thực hiện một số vụ giết chóc thành công và rút lui để nghỉ ngơi. Quay lại cây của mình, nó dừng lại, đôi mắt phản chiếu ánh sáng vàng đầu tiên của ngày mới. Với một lần quét cuối cùng của vùng đất, con cú biến mất vào trong những chiếc lá, một lần nữa trở thành một phần của khu rừng. Trong tầng đất ẩm ướt của Trung Mỹ, một tia sáng màu duy nhất lấp lánh bên dưới những chiếc lá ngọc lục bảo ngay cả đối với những loài săn mồi nguy hiểm nhất. Nó không phải là một viên ngọc quý,
Nó là một con ếch, một mũi tên độc nhỏ bé, sáng chói và có khả năng gây tử vong. Chỉ dài khoảng 5 cm, con ếch này mang sức mạnh lớn hơn hầu hết các loài sinh vật khác gấp 100 lần kích thước của nó. Hãy thử thách sức mạnh, sát thương của nó. Da của nó có độc, được tẩm các chất hóa học thần kinh, có khả năng làm ngừng tim của động vật săn mồi chỉ trong vài phút, biến thành vũ khí chết người bên dưới lớp da của nó. Sự rực rỡ của nó không phải là ngụy trang, mà là một lời cảnh báo màu sắc rực rỡ như tiếng còi báo động trong một khu rừng im lặng. Làn da sáng có nghĩa là nguy hiểm, chạm vào là có nguy cơ bị tê liệt và ăn phải cái chết có thể xảy ra. Độc lực của chất độc của chúng phụ thuộc vào chế độ ăn. Kiến và bọ cánh cứng xây dựng kho vũ khí hóa học của chúng. Trong điều kiện nuôi nhốt, chúng mất đi đặc điểm gây chết người của mình. Bằng chứng cho thấy thiên nhiên và chế độ ăn uống là không thể tách rời. Đây không phải là sự tiến hóa ngẫu nhiên. Đó là một chiến lược sinh tồn được hình thành qua hàng thiên niên kỷ, thử nghiệm trong rừng và động vật ăn thịt. Nhưng độc tính riêng không đảm bảo sự sống còn. Tốc độ lén lút và sự im lặng là yếu tố quan trọng như nhau trong khu rừng thù địch này. Ở Colombia, Panama, Brazil, chúng là huyền thoại được cả cư dân rừng và các nhà khoa học sợ hãi và tôn kính. Sự sống còn của chúng là trách nhiệm của chúng ta. Bảo tồn đa dạng sinh học không chỉ là đạo đức mà còn là điều cần thiết. Khi chúng ta học hỏi từ chúng ta cũng phải bảo vệ chúng khỏi sự tuyệt, chúng khỏi sự ngu dốt, khỏi sự hủy diệt. Sương bám trên từng chiếc lá và khu rừng hít thở không khí ẩm mát mẻ và chuyển động nhẹ nhàng. Một con ếch phi tiêu độc màu vàng nhỏ di chuyển cẩn thận trên mặt đất ẩm ướt, chân vững vàng, mắt sắc bén và tập trung. Nhưng ngày nay, vẻ đẹp không phải là trọng tâm. Ngày nay, con ếch là một bà mẹ đang làm nhiệm vụ. Cô ấy dừng lại ở một hốc cây nhỏ, một vũng nước gần như khô cạn bốc hơi trong sức nóng của rừng. Bên trong nồng nọc nhỏ ngọt ngoại chậm rãi, không nhận thức được mối đe dọa mà sự khô cằn đang lan rộng mang đến cho cuộc sống của chúng. Người mẹ cảm thấy sự cấp bách. Nơi trú ẩn này sẽ không kéo dài. Cô phải hành động và cô phải hành động ngay. Cô bắt đầu trèo qua rễ cây giữa những dây leo dưới những chiếc lá nặng nề. Một hành trình qua mê cung xanh của cuộc sống. Rừng nhiệt đới sống động với những âm thanh, nhưng người mẹ di chuyển mà không phát ra tiếng động, tránh những kẻ săn mồi với sự chính xác. Con đường của cô dài và quanh co, mỗi bước đi được dẫn dắt bởi bản năng. Mỗi hơi thở là một lời thì thầm của sự quyết tâm. Cô cẩn thận hạ thấp lưng để nòng nọc nhẹ nhàng trượt vào thế giới nước mới của chúng. Lần đầu tiên, nòng nọc di chuyển tự do, bơi khám phá nếm trải cuộc sống một mình. Người mẹ quan sát, bất động nhưng sâu sắc. Hiện diện nhiệm vụ của mình hoàn thành, di sản của mình được bảo đảm. Cô sẽ ở gần đó trong nhiều ngày canh gác, hướng dẫn và lặng lẽ, dạy những cách thức của khu rừng. Botswana, thiên đường hoang dã của châu Phi, nơi những kỳ quan tự nhiên vẫn giữ được vẻ nguyên sơ đầy mê hoặc. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau khám phá những loài động vật biểu tượng của vùng đất này. Từ những con sư tử thống trị vùng đồng cỏ, voi châu Phi khổng lồ uy nghi bên dòng sông Okavango, đến lợn bướu tinh nghịch và báo dê, 3 loài săn mồi nhanh nhất hành tinh.
Mỗi khung hình là một lá cắt sống động về cuộc chiến sinh tồn giữa thiên nhiên và bản năng hoang dã. Hãy sẵn sàng cho hành trình đầy bất ngờ và kịch tính giữa lòng Botswana. Chào mừng đến với khám phá các cư dân ở Botswana. Từ bụi rậm bước ra khoảng trống, sư tử tên Bakari bước ra. Tên của nó có nghĩa là người sinh ra từ số mệnh cao quý, và nó rất hợp với nó. Mái bơm dày của nó tỏa sáng với những sắc vàng. Màu than đặc biệt sẫm và dày trên ngực, như chiếc áo choàng của một chiến binh cổ đại. Thân hình vạm vỡ của nó di chuyển chậm rãi, thận trọng, nhưng mỗi chuyển động đều hạ cánh như tiếng chuông ngân vang, nặng nề, chính xác, không thể phủ nhận. Nó khoảng 8 tuổi, độ tuổi sung sức nhất. Một con sư tử đực đang ở đỉnh cao sức mạnh và thống trị. Khuôn mặt nó mang dấu ấn của những trận chiến trong quá khứ. Một vết sẹo mờ phía trên một bên mắt, những vệt đen gần mũi và bộ lông hơi rối trên má. Đây không chỉ là một kẻ săn mồi, đây là một chiến binh lão luyện. Một con sư tử không còn chứng minh sức mạnh của mình, mà chỉ đơn giản khẳng định nó bằng chính bản thân mình. Nó bước qua bãi cỏ cháy xém mà không ngoảnh lại, không trốn tránh. Không ai có thể xô đẩy nó, và không gì có thể đe dọa nó. Đây là khoảnh khắc của nó, vùng đất của nó gia đình. Nó đang trở về với đàn của mình dưới bóng râm của một cái cây rộng lớn. Họ chờ đợi những con sư tử đực trẻ hơn được anh chăm sóc, và 4 con non hiếu động vừa mới, học hỏi về hình dạng của cuộc sống. Những bàn chân nhỏ xíu bám chặt vào sườn mẹ chúng răng sữa, gặm tay mẹ, đuôi mẹ. Lông của mẹ chúng chưa biết đến sự khắc nghiệt của thế giới. Chúng chỉ biết đến sự ấm áp của mẹ, và mẹ biết anh đang ở gần. Những con sư tử cái đã nhận thấy anh đến gần một trong số chúng. Người lính canh dày dặn kinh nghiệm ngẩng lên, đầu cô hơi hướng về phía trước, đôi mắt bình tĩnh, và chắc chắn đó là dấu hiệu anh đã quay lại. Bakari bước lại gần nặng nề, nhưng duyên dáng đôi mắt anh màu hổ phách ấm áp, nhưng ánh mắt của anh sắc bén. Nó chậm lại ở mép bụi cây quan sát lãnh địa của mình với sự bình tĩnh vương giả, sau đó không vội vàng nhấc đuôi lên và đánh dấu một bụi cây gần đó vùng đất của mình, và anh tuyên bố điều đó không nói nên lời. Không phải những con non chào đón anh trước, mà là một trong những con sư tử cái. Có lẽ là một bạn tình trẻ hơn hoặc chị gái của anh. Cô ấy nhảy về phía anh với một cú nhảy nhẹ, nhảy như mèo tinh nghịch huýt. Anh bằng một bàn chân giơ lên. Một cái cắn giả vờ vào cổ anh tán tỉnh hơn, là thách thức mắt cô lấp lánh, và cô gần như rượt đuổi. Anh đang nhìn Nala. Cô nằm trong bóng râm lốm đốm thư giãn nhưng cảnh giác. Đuôi cô giật giật, đàn con bồn chồn trên lưng cô. Nala cảm nhận được ánh mắt của anh. Nala đứng dậy và bắt đầu tiến về phía anh. Bầy con vui mừng khi cha chúng trở về, kêu chít chít vì vui sướng và lăn lộn theo sau cô. Cô tiến đến Bakari với sự chắc chắn và dịu dàng lặng lẽ của một người đã cùng anh đi qua nhiều con đường.
Bước chân cô không vội vã, mỗi chuyển động dường như thì thầm: "Anh về rồi." Cô nhẹ nhàng áp vào hông anh, dụi mõm vào bờm anh, hít hà mùi hương của anh trong một khoảnh khắc ngắn ngủi. Cơ thể họ hòa quyện trong một chuyển động uyển chuyển, không lời nhưng sâu sắc, hiểu rằng cô đưa bàn chân ra mời anh chơi đùa như thể để nói: "Chúng ta vẫn ở đây, vẫn là chúng ta." Anh ta không chống cự, anh ta cho phép điều đó xảy ra. Đó là nghi lễ của chúng. Và rồi một con sư tử còn táo bạo nhất phát hiện ra chùm lông đen trên đuôi Bikari. Ngay lập tức, nó lao vào tóm lấy bằng những bàn chân nhỏ xíu như thể đó là món đồ chơi hấp dẫn nhất trên đời. Đuôi giật giật nhưng Barry không lùi lại. Anh ta liếc nhìn lại để trò chơi tiếp tục. Toàn bộ khung cảnh bừng sáng ấm áp. Sư tử từng là người bảo vệ hung dữ, chỉ đơn giản là một người cha giờ đây vây quanh anh. Lòng tự hào của anh, sự bình yên của anh, ngay cả làn gió cũng dường như nhẹ nhàng hơn trong khoảnh khắc này. Barry không đói. Sáng hôm đó anh đã ăn rất ngon, rất lâu trước khi trở về với đàn sư tử gần bụi cây. Một nửa bị che khuất bởi bụi cây, xác của một con linh dương đầu bò bị ăn thịt một nửa. Có lẽ là kết quả của một hiệp sĩ nhanh nhẹn, chính xác và hoàng gia. Giờ đây chỉ còn lại bóng dáng của cuộc sống trước đây, sừng cong, lồng ngực nứt nẻ, dấu chân in trên bụi. Những kẻ nhặt rác đang bắt đầu thu thập. Một trong những con đầu tiên đến không vội vã, không sợ hãi là một con chim với khuôn mặt đỏ và bộ lông mềm mại. Bộ lông là một con gà sao màu. Có lẽ không phải đang tìm kiếm thịt, mà là côn trùng bị thu hút bởi xác chết. Nó di chuyển tự tin như thể chắc chắn rằng sư tử đã ăn và sẽ không quay lại. Giữa những cành cây giòn tan, như một chiếc mặt nạ từ những câu chuyện dân gian xưa, được tái hiện sống động một con chim cuốc màu, biểu tượng ríu rít của bụi rậm. Bộ lông của nó là một cuộc bạo loạn của nghệ sĩ, những đốm đen trên nền trắng, những mảng đỏ đậm và vàng trên mặt và ngực, và trên đỉnh đầu là một cái mào như một con thú hoang, tưởng tượng đông cứng trong lông vũ. Bản chất của loài chim cuốc màu là đơn độc. Phần lớn thời gian của chúng dành cho việc tìm kiếm thức ăn. Chúng ăn gần như bất cứ thứ gì, trái cây hạt giống, côn trùng, thằn lằn, bất cứ thứ gì đất đai cung cấp. Với chiếc mỏ cong khỏe mạnh, chúng đào bới vỏ cây và đất để tìm kiếm, ẩn giấu một cách đáng ngạc nhiên. Chúng được biết đến là hay cất giấu thức ăn để dành sau này, nhét vào các khe nước hoặc dưới đá. Một đặc điểm không phổ biến ở các loài chim. Con này di chuyển với sự tự tin bình tĩnh, quét qua mặt đất bên dưới cho miếng mồi tiếp theo. Mỗi bước đi đều thận trọng, mỗi cái lắc đầu đều được tính toán không vội vàng. Chỉ có sự hiện diện của nó. Cách đó không xa, một cặp mỏ sừng mổ xuống đất, dường như đang sống theo một nhịp điệu hoàn toàn khác. Nơi mà ngạnh mang lại sự tập trung, chảy đi lặng lẽ, đều đặn, không quan tâm đến người hàng xóm đầy màu sắc của mình. Nhưng tất cả đều là một phần của cùng một bức tranh khảm được dệt, nên trong hơi thở của thảo nguyên,
đậu trên thân cây, cong cong đổ xuống. Hai con sóc chuột ngồi, tỉnh táo như lính canh trên cầu gỗ. Chiếc hòm rỗng của cây có thể là nhà của chúng, được giấu an toàn trong các khe nứt, có lẽ là tổ của chúng, bí mật của chúng. Mỗi con sóc đều giữ một thứ gì đó ở phía trước, có lẽ là một hạt giống, một quả đậu và những quả trứng cái đuôi nhanh nhẹn, giống như đang làm việc, giật giật theo nhịp điệu. Sau một lúc, một con đáp xuống đất, con kia nhanh chóng theo sau. Chúng di chuyển với sự tự tin, cho thấy chúng biết rõ từng cành cây và hạt bên dưới mình. Một con dừng lại, đánh hơi mặt đất, con kia sột soạt qua đám cỏ khô. Có lẽ là tìm kiếm côn trùng, trái cây rụng hoặc nơi cất giấu bí mật. Sóc chuột là sinh vật nhanh nhẹn, cảnh giác và tò mò, được tìm thấy trên khắp các thảo nguyên và rừng ở miền Nam châu Phi. Chúng ưa thích những khu vực có cây cối, vừa là nơi trú ẩn, vừa là lợi thế. Chế độ ăn của chúng đa dạng: hạt, vỏ cây, quả, côn trùng, thậm chí cả trứng chim khi có cơ hội. Chúng không xây nhà cầu kỳ. Khi một con sóc kêu gào trở lại thân cây, con kia dõi theo chuyển động của chúng, cái đuôi mềm mại và được rèn luyện hoạt động như bánh lái. Đôi mắt quét qua bụi rậm, chúng không hề hoảng sợ, chỉ có sự chú ý thường xuyên của những kẻ sống sót, không phải bằng sức mạnh mà bằng nhận thức. Trong thế giới luôn thay đổi này, chúng phát triển bằng cách đọc từng tiếng xào xạc, từng tia sang bóng tối và đáp lại bằng sự sống. Trong khi đó, Nala đang chơi đùa với đàn con của mình. Chúng nằm trên bãi cỏ cao, bên cạnh một khúc gỗ đổ, như một hang ổ bí mật được tạo ra từ ánh sáng mặt trời và bóng rồng. Những con sư tử con trèo lên người cô vật lộn, vui vẻ kéo tai và đuôi của nhau. Một con trèo lên khúc gỗ, bà cố gắng vồ lấy với cô em gái vụng về, nhưng đầy nghị lực. Một người khác áp sát vào Nala và vẫy tay trong không khí, lặng lẽ cầu xin tình cảm nhiều hơn. Nala nghiêng người, há miệng và nhẹ nhàng nắm lấy gáy một đứa con. Cùng một bộ hàm có thể giết chết một con linh dương chỉ bằng một cú cắn. Giờ đây đang ôm một đứa trẻ với sự dịu dàng như phẫu thuật. Đó là kỷ luật, đó là nuôi dưỡng, đó là tất cả cùng một lúc đối với cô ấy. Đây là việc nuôi dạy con cái đối với chúng. Đó là chơi đùa vì lòng tự hào. Đó là điều mong manh nhất của chúng. Trong thế giới của chúng, nguy hiểm và sự chăm sóc không bao giờ cách xa nhau. Khi chúng còn nhỏ, những chú sư tử con phải đối mặt với những mối đe dọa từ chó rừng, linh cẩu, thậm chí cả đại bàng. Nhưng một số kẻ thù tồi tệ nhất là ve, bọ chét, giun, nhiễm trùng. Một vết cắn, một ký sinh trùng ẩn náu, một phản ứng miễn dịch yếu. Bất kỳ điều nào trong số này cũng có thể làm đảo lộn sự cân bằng. Bộ lông của chúng có thể ẩn chứa ký sinh trùng, bụng của chúng có thể bị nhiễm động vật nguyên sinh. Nếu mẹ bị suy dinh dưỡng hoặc sữa của cô ấy loãng, chúng có thể không sống sót. Nhưng hiện tại chúng trông khỏe mạnh. Chân của chúng ngắn nhưng có mục đích, đôi mắt của chúng sáng và tò mò. Nala liếm chúng thường xuyên, không chỉ làm sạch lông mà còn cả nỗi sợ hãi của chúng. Sữa của cô ấy là lá chắn đầu tiên của chúng, và cô ấy cho nó một cách tự do. Chúng nhảy vào bãi cỏ, kêu ré lên, ngã nhào, và mặc dù mỏng manh như vậy, những chú gấu con vẫn sống một cách mãnh liệt.
Chúng không biết rằng mỗi ngày là một thử thách. Điều chúng biết là sự ấm áp, những bóng tối mềm mại, mùi hương từ da mẹ. Và thế là đủ trong một thế giới mà nguy hiểm chờ đợi sau mỗi bụi cây. Cảm giác an toàn ở đây, giờ đây là một điều kỳ diệu riêng biệt. Nala luôn ở gần đàn con của mình. Những chuyển động của nó chậm rãi, thận trọng, gần như mang tính nghi lễ. Nó liếm tai một con, trong khi nhẹ nhàng dùng chân đẩy con khác sang một bên như thể để nói, sẽ đến lượt con đấy. Không có sự vội vã trong sự kiểm soát lặng lẽ duy nhất của cô ấy. Kiểu kiểm soát đến từ một sư tử cái đã chứng kiến nhiều và chịu đựng nhiều hơn. Xung quanh cô ấy là bốn bỏ ấm áp nhỏ bé, 4 trái tim mới đập vì bầy đàn. Không có gì lạ khi một con sư tử cái có thể sinh từ 1 đến 6 con non, mặc dù thường là 2, 3 hoặc 4 con. Phần lớn phụ thuộc vào độ tuổi, sức khỏe, mùa và sự khắc nghiệt của thế giới bên ngoài bãi cỏ. Đôi khi cả 6 con đều được sinh ra và chỉ có 2 con sống sót, đôi khi không con nào sống sót. Một con sư tử cái sinh con một mình, nó rời khỏi bầy đàn, tìm một cái hốc, một khe núi, một nơi trú ẩn trong bụi rậm hoặc tảng đá. Ban đầu chỉ có sự im lặng, nó bắt đầu một cuộc sống mới, nó chăm sóc chúng, di chuyển từng con một đến những nơi ẩn náu mới, che chắn chúng khỏi mưa, khỏi thỏ rừng, khỏi ruồi nhặng, và chỉ sau vài tuần, nó mới trở lại để giới thiệu chúng với bầy đàn. Và bầy đàn vừa là nơi ẩn náu, vừa là trách nhiệm của nó. Một nhóm điển hình bao gồm từ 2 đến 4 con, những con cái trưởng thành, đôi khi nhiều hơn. Mỗi con đều có con riêng, nhưng chúng nuôi dưỡng họ, cùng nhau chăm sóc đàn con của nhau, bảo vệ chúng, chơi đùa với chúng. Giống như một ngôi làng không có nhà cửa, nhưng có một mái nhà chung trong mỗi trái tim. Cũng có những con đực non được dung thứ cho những kẻ lang thang tương lai, và rồi có con đực thống trị một, có thể là 2, hiếm khi là 3, mạnh mẽ, ổn định. Trong khi chúng mưa, chúng là cha. Trong khi chúng mưa, có trật tự, nhưng trật tự đó là không bao giờ vĩnh cửu. Một ngày nào đó, từ chân trời những người khác sẽ xuất hiện những kẻ ngoài cuộc 1-2, có thể 3. Mục tiêu của chúng là giành lấy ngai vàng. Nếu chúng chiến thắng, chúng sẽ giết tất cả những con non không cùng huyết thống, không phải vì tàn ác mà là cần thiết. Những con sư tử cái sẽ động dục trở lại, và những vị vua mới sẽ sinh ra thế hệ tiếp theo. Nala biết điều này, những con sư tử cái khác cũng vậy. Đó là lý do tại sao chúng luôn ở gần. Đó là lý do tại sao khi nguy hiểm rình rập, đôi khi chúng chạy cùng đàn con vào rừng rậm, nhưng hiện tại không có nguy hiểm nào cả. Bakari ở gần là người bảo vệ chúng. Khi chúng còn khỏe mạnh, chúng có thể chơi đùa, chúng có thể ngủ trưa, cuộn tròn bên mẹ, nhai què, đập cỏ bằng những bàn chân nhỏ bé của chúng, thậm chí còn cắn đuôi mẹ. Khi anh ấy ở đây, chúng còn sống, và vì vậy chúng có thể chơi đùa lâu hơn một chút, dụi đầu vào bộ lông của mẹ. Một lần nữa, áp toàn bộ cơ thể vào đó. Hơi ấm của mẹ trong một thế giới bị chi phối bởi quyền lực và sự may rủi. Những khoảnh khắc này là một điều hiếm hoi và xa xỉ mong manh. Bakari nằm dưới gốc cây. Thân hình đồ sộ của anh rung lên với một tiếng gầm gừ trầm thấp. Đó không phải là một mối đe dọa, cũng không phải là sự tức giận. Nó rất ổn định, giống như tiếng trống vang vọng qua xương tủy của mọi sinh vật xung quanh. Những âm thanh này không phải để phô trương. Chúng là một lời tuyên bố mà anh ấy muốn nói với thế giới rằng: tôi ở đây. Với những con sư tử khác, đó là lời cảnh báo vùng đất này đã bị chiếm đoạt. Một vị vua đã cai trị nơi đây. Hãy lùi lại. Với lòng kiêu hãnh của ngài,
đó là sự trấn an. Giọng nói của Ngài là mỏ neo, là bức tường bảo vệ. Những con sư tử cái nghe thấy Ngài và biết rằng chừng nào giọng nói đó còn vang vọng thì không có gì phải sợ hãi. Sư tử hiếm khi bảo vệ vùng đất của chúng bằng bạo lực, mà thường là bằng mùi hương, dấu vết trên bụi rậm, những cuộc tuần tra am lặng ở biên giới, hoặc thỉnh thoảng là tiếng gầm ra lệnh như thế này. Tiếng gầm của sư tử có thể truyền đi tới 5 km, ngay cả khi không có ai ở đó để nghe thấy. Ngay cả nếu gió thổi tan âm thanh thành hư không, Ngài vẫn gầm chỉ để thế giới nhớ rằng đây là gia đình của Ngài, và Ngài đang trông coi với người ngoài. Có thể trông giống như Ngài chỉ đang nghỉ ngơi, nhưng thực ra Ngài đang làm việc. Ngài giữ thế giới của mình cân bằng. Bên dưới một bụi cây, trong một hốc cây rậm mát, trên mặt đất ấm áp ngập nắng, có 2 con sư tử đang ở trên đất. Một trong số chúng là Bakari, kẻ thống trị đáng gờm của vùng đất này. Bên cạnh Ngài là một con sư tử đực khác, gần như là hình ảnh phản chiếu của Ngài, ngoại trừ một bờm hơi sẫm màu hừng và một vết sẹo chạy ngang bên trái khuôn mặt. Có lẽ anh là anh trai của Bakari, một đồng minh, một người bảo vệ cho cùng một niềm tự hào. Chúng nằm im lặng, thở chậm và sâu theo nhịp điệu của tiếng ve sầu buổi tối. Nhưng lũ sư tử con không có thời gian để ngủ. Chúng lao tới và lăn lộn như gió xuân, cắn tay nhau, lăn qua, bụi bám vào đuôi nhau bằng những móng vuốt nhỏ cứng đầu. Và rồi một ý tưởng mới. 2 con lẻn đến gần Bakari, một con trèo lên lưng anh, bám chặt bằng những bàn chân mềm mại. Con kia nhảy từ bên cạnh lên và ấn vào bụng anh. Bakari đột nhiên hít một hơi và tỉnh dậy. Nó ngẩng đầu lên, không tức giận, chỉ là vẻ ngoài của một người trưởng thành bị đánh thức quá sớm để nghỉ ngơi. Khi nó chớp mắt, một con sư tử con đổi mục tiêu. Mục tiêu chạy đến chỗ anh trai của Bakari và bắt đầu liếm bàn chân to lớn của anh. Con sư tử không cử động, chỉ nheo mắt lại. Mắt nó nhắm nghiền với niềm vui lặng lẽ, rồi lăn ra sau lưng. Vết sẹo của nó bắt đầu lan rộng. Ánh sáng mờ nhạt, một tia sáng nhợt nhạt trên khuôn mặt, chứa đựng cả sức mạnh và sự kiên nhẫn. Chú sư tử con tiếp tục chạy chuốt một cách nghiêm túc cho đến khi người anh bất ngờ đứng dậy và nhẹ nhàng vỗ nhẹ vào chú sư tử con bằng một bàn chân rộng không mạnh, chỉ là một cái huýt nhẹ, một phản ứng vui tươi. Rồi anh ta bước đi, nhường chỗ cho những trò chơi tiếp theo. Bọn sư tử con kêu lên sung sướng. Đây là vinh dự cao nhất. Trong khi đó, 2 con khác bắt đầu nhai túm lông đen ở cuối đuôi của Bakari. Đầu tiên là thận trọng, sau đó ngày càng táo bạo. Bakari nhắm mắt lại, cố gắng phớt lờ trò nghịch ngợm của chúng, nhưng chẳng mấy chốc, cả bầy đàn đều tham gia. Túm lông chuyền từ miệng sang miệng những chú sư tử con, đổi chỗ trong một trò chơi không có luật lệ, chỉ có niềm vui.
khi một chú sư tử con đặc biệt táo bạo lao tới và đâm sầm vào lưng Bakari. Con sư tử lớn ngẩng cao đầu, đứng dậy và bỏ đi mà không nói một lời. Bọn sư tử con chỉ đứng im lặng, rồi như thể đang xếp hàng lại lao vào nhau trong thế giới của một chú sư tử con. Sự nghỉ ngơi không bao giờ kéo dài dài. Tiếng gầm gừ của Bakari nhỏ dần, không phải vì sợ hãi mà vì thấu hiểu những vị khách này khác biệt. Họ không cần cảnh báo. Họ không ở đây để thống trị lãnh thổ, chỉ vì nước, thức ăn, con đường phía trước. Từ giữa những tán cây, đàn voi xuất hiện. Chúng không vội vã, chúng bước đi như thể chính khu rừng nhường đường cho chúng. Cơ thể chúng đồ sộ, hình dáng như đất sét cổ xưa, tai giật nhẹ, thân cây vươn về phía trước. Một con bẻ gãy cành, con khác nhẹ nhàng quan sát bụi cây. Chúng không để ý đến lòng kiêu hãnh. Chúng thậm chí không chậm lại khi thấy sư tử, tiếng ồn nền, một vết xước trên cảnh quan. Chúng mạnh mẽ hơn và mọi người biết điều đó, ngay cả Bakari. Voi sống theo gia đình, một con voi mẹ già dặn và khôn ngoan dẫn dắt đàn. Nó nhớ nơi có nước, nơi muối đọng lại trên đất, nơi những cơn mưa từng rơi sau lưng nó. Theo sau con gái, chị em gái, bê con trưởng thành, những con đực lớn tuổi hơn, đôi khi có thể tham gia, nhưng thường thì chúng đi một mình. Đôi khi trong những khoảnh khắc như thế này, chúng lại gia nhập đàn trong chốc lát, không có nghi lễ. Voi không chỉ nói bằng âm thanh, nhưng trong những cơn chấn động lan truyền khắp mặt đất, họ cảm nhận được nhau qua hàng dặm, và họ biết con đường này đã được đi, một con đường khác vẫn đang chờ. Họ lang thang gần những con sư tử một lúc, rồi rẽ về phía mặt phẳng trống trải. Cỏ ở đó vàng rực như ký ức về ánh nắng mặt trời xưa. Họ di chuyển chậm rãi, nặng nề, nhưng không tiếng động. Bụi bốc lên theo mỗi bước chân thân cây đùng, đưa theo nhịp điệu họ bước tiếp về phía bất cứ điều gì, gọi họ vượt qua rìa cây, hướng tới một điều gì đó quan trọng, hoặc có thể chỉ tiến về phía trước. Nhưng Bakari cảm thấy khát khuấy động một mình. Anh ta đi đến hố nước chậm rãi và tự tin theo cách mà chỉ những người không sợ gặp gỡ hay cô đơn mới có thể di chuyển. Bóng anh trải dài trên mặt đất, nóng bỏng người đàn ông của anh, run rẩy nhẹ nhàng trong gió. Anh cúi đầu và uống nước thật hiếm hoi, và mỗi ngụm đều cảm thấy thiêng liêng. Anh uống thật sâu, chậm rãi như thể để chất lỏng chảy qua người mình, mang lại sức mạnh trở lại trong xương tủy. Sư tử uống một mình, hơi tách biệt với những con khác. Đầu cúi xuống một vệt ẩm hẹp mỗi ngụm, kéo anh ta sâu hơn vào, tập trung như thể phong ấn sức mạnh của vùng đất này vào bên trong anh. Đây là lãnh thổ của anh, nguồn cội của anh, và anh uống với sự điềm tĩnh, phẩm giá của những kẻ biết cái giá phải trả để thống trị.
2 con sư tử cái xuất hiện sau đó, nhưng không tiến đến gần anh. Chúng chọn một vị trí khác, xa hơn một chút. Một con nghiêng người về phía vũng nước tối tăm. Con kia vẫn ngồi ai ăm, mắt cảnh giác. Giữa chúng và Bakari không phải khoảng cách chia cắt, mà là ranh giới mong manh giữa vai trò, bản năng và thứ bậc. Anh là thủ lĩnh, chúng là niềm kiêu hãnh, ràng buộc nhưng vẫn tự do. Đó là các sư tử tồn tại cùng nhau, nhưng tách biệt trong một cảnh duy nhất, độc lập và thống nhất. Hai kẻ gian lẫn xuất hiện giữa cánh đồng rộng, bước chân nhanh nhẹn, cơ thể căng thẳng. Chúng không săn mồi, không chơi đùa, không nghỉ ngơi. Chúng rời đi, liếc nhìn qua vai hết lần này đến lần khác, như thể có thứ gì đó hoặc ai đó đang ở phía sau chúng. Có lẽ chúng đã bước vào lãnh địa của sư tử, và giờ chúng cảm thấy sức nặng của mối đe dọa vô hình đó. Lãnh thổ của sư tử không chỉ được đánh dấu bằng mùi hương, đó là một lời cảnh báo. Khi một con báo Yepa vượt qua ranh giới vô hình đó, mọi thứ sẽ thay đổi. Nếu một con sư tử, đặc biệt là một con đực trưởng thành, phát hiện ra nó, sẽ không có sự thương xót. Sư tử không giết báo Yepa để kiếm thức ăn. Đó là một màn thể hiện sự thống trị, loại bỏ một đối thủ. Thân hình bóng bẩy, nhanh nhẹn của báo Yepa không phải là đối thủ của sức mạnh thô bạo của sư tử. Một cú tấn công và hàm sư tử sẽ khép chặt quanh cổ hoặc xương sống. Một sự am lặng, bụi rơi, kết thúc nhanh chóng. Cuộc rượt đuổi không phải là môn thể thao. Với một con sư tử, báo Yepa không phải là kẻ thù mà là đối thủ. Một đối thủ tiềm năng, con mồi. Không gian nước, bất kỳ con báo Yepa nào ở gần đều gặp nguy hiểm, đặc biệt là nếu có báo con trong đàn. Con đực sẽ bảo vệ lãnh thổ của chúng con cái còn nhỏ. Ngay cả khi con báo Yepa không gây ra mối đe dọa trực tiếp, nó cũng sẽ không được phép đến gần. Đó là lý do tại sao những kẻ gian lận bỏ đi một cách lặng lẽ, nhanh chóng như thể biến mất trước khi bất kỳ ai nhìn thấy chúng. Sau khi sư tử rời khỏi vũng nước, những vị khách mới đến, một gia đình voi. Bước chân của chúng chậm rãi nhưng đầy tự tin. Giữa những con voi trưởng thành cao lớn, 2 con voi còn vội vã tiến lên, háo hức hút nước qua những chiếc vòi ngắn tò mò. Từng con một nép mình vào bụng mẹ, tìm kiếm nguồn nước duy nhất mà chúng đã biết từ khi sinh ra. Sữa voi không chỉ là nguồn dinh dưỡng, sự tồn tại của nó ở dạng lỏng, màu trắng đục, sánh mịn với một chút màu xanh. Hàm lượng chất béo có thể đạt tới 10% hoặc hơn, gấp 2 hoặc thậm chí 3 lần so với sữa mẹ. Chất béo cung cấp năng lượng cần thiết cho sự phát triển của cơ thể. Bộ não lớn này, phức hợp này, nó chứa ít lactose hơn sữa bò, nhưng nhiều canxi, phosphor và magie, các thành phần cấu tạo nên xương chắc khỏe. Và một ngày nào đó, Nga sẽ khỏe mạnh. Không giống như sữa bò, nó không giữ được, nhưng cũng không cần thiết. Nó được điều chỉnh hoàn hảo
với nhu cầu của voi con để cung cấp năng lượng cho cuộc sống đi bộ dưới ánh mặt trời, trái ngược với những vùng đất rộng lớn và khô cằn. Sữa mẹ được điều chỉnh nhẹ nhàng hơn cho sự phát triển của não bộ và khả năng miễn dịch. Sữa voi là nhiên liệu cho cơ thể trước tiên và cho những con bò sống sót thường xuyên bú sữa và trong thời gian dài, lên đến 2 năm hoặc hơn, đặc biệt là nếu bò mẹ không thụ thai nữa. Sữa này là sự an toàn, là sức mạnh của chúng, miễn là bò mẹ ở gần với thân hình cao lớn và chiếc vòi thông minh. Một con bê có tất cả sự bảo vệ cần thiết ngay cả trong vùng hoang dã khắc nghiệt của Botswana. Hố nước giữa thảo nguyên là ngã tư của những sinh vật hoang dã im lặng. Ở đây không bao giờ kéo dài. Bầy voi đã di chuyển, nhưng gần như ngay lập tức một đoàn khách mới đến. Đầu tiên là những con lợn chiến, nhiều con chạy nước kiệu đến, đuôi vểnh cao như những lá cờ nhỏ báo hiệu. Hầu như mỗi con đều cõng một con chim trên lưng, thường là một con chim chít bụi đỏ. Những con chim này có chức năng quan trọng là làm sạch da vật, trũ khỏi ký sinh trùng và những vết thương nhỏ. Gà lôi như mọi khi xuất hiện đột ngột và cùng lúc ở khắp mọi nơi. Chúng chạy vụt qua giữa hai chân của những động vật lớn hơn, nhặt vụn thức ăn, côn trùng và hạt giống rải rác. Đôi mắt sắc bén của chúng liên tục quan sát xung quanh và những chuyển động nhanh nhẹn của chúng. Chuyển chúng từ khung hình này sang khung hình khác như những tia sáng le lói. Rồi một con sóng khác ập đến. Bầy thú hoang dã to lớn, tối tăm, căng thẳng. Chúng di chuyển, đồng bộ như một sinh vật duy nhất, nhịp nhàng, phối hợp im lặng. Chúng quay đầu, đánh hơi mặt đất, thận trọng nhích dần về phía mặt nước, rồi nhanh chóng rút lui. Những kẻ ăn cỏ này sống trong sự cảnh giác liên tục, mỗi giây phút bất cẩn đều có thể gây tử vong. Đặc biệt là khi mặt đất vẫn còn rải rác phân voi tươi, một dấu hiệu chắc chắn cho thấy hoạt động gần đây và những kẻ săn mồi gần đó. Mỗi loài di chuyển theo nhịp điệu riêng, theo thói quen riêng, nhưng tất cả đều bị thu hút bởi cùng một sức mạnh vô hình, nước. Nó kết nối lợn bướu, thú hoàng, chim Guinea và những loài chim lặng lẽ sống trên rừng chúng. Không ai nán lại lâu, chúng đến, uống nước, tìm kiếm, quan sát rồi bỏ đi, nhường chỗ cho con tiếp theo. Vũng nước thở như nhịp đập của thảo nguyên. Những con vật dường như được tạc từ chính đất châu Phi, lớp da thô ráp, bụi bặm, chân ngắn nhưng cơ bắp, ngà cong nhô ra ngoài như vũ khí cổ xưa. Nó có thể không đẹp theo tiêu chuẩn thông thường, nhưng trong anh ta ẩn chứa sự kiên cường, bất chấp và một kiểu sống bướng bỉnh thô sơ. Anh ta bước đi với cái đuôi dựng, đứng như một cái anten đang gửi đi thông điệp rằng tôi biết mình đang đi đâu. Không phải ngẫu nhiên lợn con dùng cái đuôi dựng đứng đó để theo mẹ chúng trưởng thành dùng nó để định hướng. Trong đám cỏ cao có màu sắc giống như da gấu cái đuôi trở thành một ngọn hải đăng. Lợn bướu là loài ăn cỏ, nhưng chúng không kén chọn. Chúng ăn rễ cây củ quả nấm,
thậm chí mang theo nếu không có thức ăn nào khác. Chúng đào bằng cái mỏm khỏe của mình, đánh hơi tìm kiếm phớt lờ ngà của chúng, không chỉ để trưng bày chúng có thể phá vỡ thức ăn cứng và tự vệ khi cần thiết. Chúng không tự xây nhà cho mình một cái hang mượn của thợ săn, hay một cái hầm hố sẽ là nơi thích hợp chúng lùi vào đó để ngủ, để ngà hướng ra ngoài phòng khi cần thiết. Mặc dù to lớn, nhưng lợn rừng có thể chạy nước rút với tốc độ lên tới 50 km. Khi gặp nguy hiểm, chúng khó đoán, chúng có thể lao tới biến mất trong chớp mắt. Người mẹ sẽ chiến đấu không do dự vì con mình. Và hơn hết, lợn bướu vẫn sống sót ngay cả khi bị thương, ngay cả trong hạn hán, ngay cả ở vùng đất do sư tử thống trị. Chúng không phải là anh hùng trong truyền thuyết, cũng không phải ngôi sao trong phim tài liệu, nhưng chúng luôn ở đó. Chúng là bối cảnh cho vở kịch vĩ đại của Thảo Nguyên diễn ra, và nếu không có bối cảnh đó, sẽ không có sân khấu. Tất cả những gì còn sót lại sau cuộc săn đêm chỉ là xương sườn, bụi bặm và mùi hương trong vài giờ. Sự im lặng của Thảo Nguyên chỉ bị phá vỡ bởi tiếng cánh xào xạc và tiếng bước chân thường trực của những kẻ ăn xác thối. Từng con một, kền lao xuống xác linh dương, đã ngã xuống, và giờ đã giữa trưa, chúng đang hoàn thành công việc, cúi thấp chiếc cổ dài. Những con chim vươn mình về phía những chiếc xương như thể đang kéo những dấu vết cuối cùng của sự sống ra khỏi chúng. Những chiếc mỏ mạnh mẽ xé, toạc gân và làm sạch khoang ngực không chút do dự. Đôi khi một cuộc cãi vã ngắn ngủi bùng lên, một tiếng kêu khàn khàn, đôi cánh xòe ra, một cú xô mạnh, nhưng nó nhanh chóng lắng xuống. Mỗi con chim đều có phần của mình, vị trí của mình trong nghi lễ cổ xưa này. Những kẻ ăn xác thối không chỉ ăn xác chết, làm sạch đất dạ dày của chúng, có thể tiêu hóa cả thịt ôi thiêu, chứa đầy vi khuẩn, vô hiệu hóa bệnh tật và thối rữa. Những kẻ ngăn chặn dịch bệnh, nếu không có chúng, Thảo Nguyên sẽ chìm trong sự thối rữa và bệnh tật. Và thế là một ngày nữa lại khép lại trong bầy sư tử Bari và Nala, một ngày tràn ngập vui đùa, quan sát, mặt trời và vòng quay bất tận của cuộc sống. Giờ đây mặt trời lặn sau đường chân trời, tô điểm bầu trời bằng màu hồng nhạt và xám đen sắc xanh lam. Bóng của những cây keo cao lớn trải dài khắp đất liền, và thế giới dường như nín thở. Nhưng với những con sư tử, ngày mới chỉ bắt đầu khi hoàng hôn buông xuống, một nhịp điệu mới đến. Những con sư tử cái vươn mình, phủi bụi từ bộ lông của chúng, chuyển động của chúng trở nên tập trung hơn, tai chúng cảnh giác hơn, khứu giác của chúng trở nên sắc bén hơn. Gió mang theo cảm giác, có thể là thú hoang dã, có thể là linh dương đầu bò, hoặc có lẽ chỉ là lời hứa mát mẻ của màn đêm. Bakary và anh trai không còn nằm trong bóng râm nữa. Chúng đứng yên, lắng nghe tiếng vọng xa xăm. Tiếng đàn ông của chúng gợn sóng trong làn gió chiều, và mắt chúng bắt gặp những tia nắng cuối cùng. Chúng sẽ không tham gia cuộc săn đêm nay. Nhiệm vụ của chúng khác biệt. Chúng là những người bảo vệ. Không phải mọi con đực đều ở gần bầy, nhưng chúng vẫn ở lại. Những con sư tự cái lẻn vào bóng tối. Chúng di chuyển nhanh chóng. Im lặng là thời gian của chúng, thời gian để lấy lại sức mạnh đã dành cho thiên chức làm mẹ, cho sự kiên nhẫn, cho sự chăm sóc. Chúng không săn đuổi cảm giác mạnh, mà là niềm kiêu hãnh cho cuộc sống, cho bình minh phải đến. Và những chú sư tử con, chúng không thể cưỡng lại giấc ngủ nữa. Cuộn tròn trong một đống lông mềm mại, chúng nằm cạnh nhau như những cục than hồng nhỏ xíu. Một con búng tay,
vào tai một đứa khác trong giấc mơ. Đứa thứ ba khẽ sụt sịt, chúng ngủ với niềm tin của những đứa biết rằng người lớn đang ở gần và thế giới của chúng cũng vậy. Và thế là kết thúc một ngày nữa ở châu Phi hoang dã, một ngày mà mọi sinh vật đều đóng vai trò của mình, từ cây sandgrouse mỏng manh đến cây hùng mạnh, sư tử, từ con sóc trên cây đến con linh cẩu ở xa. Cuộc sống tiến về phía trước mà không cần xin phép, không cần tìm kiếm sự chú ý. Nó chỉ đơn giản trôi qua như gió qua bãi cỏ, như mặt trời trên bầu trời, như những cái bóng trên mặt đất. Và ngày mai tất cả sẽ lại bắt đầu. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng hành trình hoang dã tại Botswana. Hãy cùng chung tay bảo vệ thiên nhiên và để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận để lan tỏa thông điệp bảo tồn.